Chào mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Cuộc so kè biên giới Ấn-Trung vẫn đang nóng hơn bao giờ hết khi quân đội Trung Quốc hừng hực khí thế, diễu võ dương oai trong những cuộc tập trận liên hoàn. Ấn Độ cũng không hề kém cạnh, lập tức bày binh bố trận sẵn sàng tiếp chiêu. Biển Đông cũng đang dậy sóng với màn tập trận bắn đạn thật của dàn máy bay ném bom chiến lược Trung Quốc. Màn phô diễn cơ bắp của ông lớn châu Á vẫn chưa dừng lại. Trung Quốc vừa tuyên bố thử nghiệm thành công tên lửa đẩy mạnh bậc nhất thế giới. Giới chuyên gia tại Bắc Kinh còn thúc giục quân đội Trung Quốc tăng tốc độ phát triển vũ khí hạt nhân, làm sao đập tan sức công phá của hệ thống phòng thủ tên lửa Mỹ. Trung Quốc như hổ mọc thêm cánh với hàng loạt vũ khí tối tân. Đài Loan có phần nơm nớp lo sợ, liệu hòn đảo đang có sách lược gì để thoát khỏi nanh vuốt sắc nhọn của Bắc Kinh? Một số tin tức đáng chú ý khác, Đài Loan tuyên bố không bao giờ phục tùng ý muốn của Trung Quốc. Trung Quốc tiếp tục kêu gọi Hoa Kỳ từ bỏ tâm lý chiến tranh lạnh. Mỹ, Hàn Quốc kêu gọi đối thoại dù Triều Tiên liên tục thử tên lửa. Mỹ phủ nhận chuyện đề xuất bán tiêm kích F-16 cho Thổ Nhĩ Kỳ. Úc thử nghiệm vaccine ngừa bệnh hiểm nghèo cho gấu túi Koala. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị trong bản tin quốc tế ngay sau đây. Trung Quốc đang tăng cường tập trận và triển khai binh sĩ đến những khu vực thung lũng sâu nằm đối diện với bang Arunachal Pradesh của Ấn Độ, nơi có những điểm nóng căng thẳng nhất trong cuộc so kè biên giới Ấn-Trung. Đáp lại, Trung tướng Manoj Pandey, chỉ huy chiến khu miền Đông của lục quân Ấn Độ cho biết nước này đã chuẩn bị các kế hoạch dự phòng để đối phó với người hàng xóm hùng mạnh. Trung tướng Pandey cho biết lục quân có thể thành lập các nhóm chiến đấu tích hợp IBG với khả năng cơ động hiệu quả hơn. IBG sẽ bao gồm sự phối hợp của nhiều đơn vị bộ binh, pháo binh, phòng không, xe tăng và hậu cần. IBG dự kiến sẽ giúp nâng cao đáng kể khả năng chiến đấu của Ấn Độ trước nguy cơ xung đột ở biên giới với Trung Quốc và cả Pakistan. Ngoài ra, Trung tướng Pandey nhận xét cả hai bên Ấn-Trung đều đang nỗ lực phát triển cơ sở hạ tầng gần đường kiểm soát thực tế LAC và tăng cường binh sĩ đồn trú ở những cơ sở mới đó. Vị chỉ huy chiến khu miền Đông cho biết Ấn Độ đã có nhiều biện pháp để ứng phó Trung Quốc, bao gồm tăng cường theo dõi sát đường LAC và cả các khu vực thung lũng, sử dụng mọi nguồn lực vệ tinh và máy bay không người lái. Chúng tôi hiện có đủ nguồn lực cần thiết để ứng phó với tình huống nguy hiểm, Trung tướng khẳng định. Lực lượng không quân thuộc Bộ Tư lệnh Quân khu phía Nam của Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA gần đây đã huy động các phi đội máy bay ném bom chiến lược thực hiện cuộc tập trận bắn đạn thật ở Biển Đông. Cuộc diễn tập tấn công được tổ chức nhằm mục đích kiểm tra khả năng tác chiến của phi công trong điều kiện thời tiết phức tạp. Trong cuộc diễn tập, các máy bay ném bom chiến lược tải theo nhiều loại vũ khí đã thực hiện cất cánh với tốc độ nhanh. Để tránh bị radar mặt đất và hệ thống phòng không phát hiện, dàn chiến đấu cơ đã bay ở độ cao cực thấp để che giấu hành tung xâm nhập vùng lãnh hải. Khi đến khu vực biển đã xác định, các máy bay ném bom chiến lược nhanh chóng ẩn mình qua các tầng mây để đến địa điểm lý tưởng và tiến hành ném bom theo phương ngang vào các mục tiêu. Sau khi kết thúc đợt tấn công đầu tiên, các chiến đấu cơ trở lại căn cứ để tiếp nhiên liệu và tải bom, sau đó lại cất cánh tiến hành đợt tác chiến tiếp theo. Trung Quốc hôm thứ Ba 18 tháng 10 vừa hoàn thành thử nghiệm tên lửa đẩy nhiên liệu rắn không tách rời, phục vụ cho các ứng dụng kỹ thuật. Thử nghiệm diễn ra tại Học viện thứ tư thuộc Tập đoàn Công nghệ và Khoa học Hàng không Vũ trụ Trung Quốc. Theo đài nhà nước CCTV đưa tin, với lực đẩy 500 tấn, tên lửa đẩy nhiên liệu rắn vừa thử nghiệm của Trung Quốc là mạnh nhất thế giới trong cùng phân loại. Tên lửa có đường kính 3,5 m, sử dụng nhiều công nghệ như lớp vỏ composite dạng sợi hiệu suất cao và một vòi phun cực lớn, đưa hiệu suất tổng thể của nó lên mức hàng đầu thế giới. Thành công của thử nghiệm cho thấy Trung Quốc đang tiến bộ đáng kể về tên lửa nhiên liệu rắn. Trong thời gian tới, cường quốc châu Á kỳ vọng có thể tiếp tục phát triển công nghệ tên lửa đẩy hạng nặng, phục vụ cho tham vọng chinh phục vũ trụ. Sau khi báo giới đưa tin Trung Quốc đã bí mật thử vũ khí siêu thanh mang đầu đạn hạt nhân hồi tháng 8, Mỹ đã lập tức lên tiếng bày tỏ quan ngại sâu sắc về năng lực phát triển công nghệ quân sự tân tiến của nước này. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price hôm 19 tháng 10 cho biết Trung Quốc đang đi chệch hướng khỏi chiến lược răn đe hạt nhân tối thiểu, với 250 vụ phóng tên lửa đạn đạo từ tháng 1 đến tháng 9. Đáp lại, giới phân tích quân sự Trung Quốc cho biết chiến lược răn đe của nước này đã khác, không giống như 3 thập kỷ trước. Tuy nhiên, trên thực tế, Bắc Kinh chỉ đang cố gắng đuổi kịp những tiến bộ về quân sự của Hoa Kỳ và duy trì mức độ răn đe tối thiểu.
Trong chiến lược hạt nhân, khả năng răn đe tối thiểu có nghĩa là không sở hữu nhiều vũ khí hạt nhân hơn mức cần thiết để ngăn chặn trường hợp kẻ thù tấn công. Được biết, Trung Quốc đã đưa ra chính sách duy trì năng lượng hạt nhân ở mức thấp nhất, vừa đủ để bảo vệ an ninh quốc gia. Chính phủ Bắc Kinh khẳng định kho dự trữ hạt nhân của họ được giữ ở mức đúng với kế hoạch đề ra và cam kết sẽ không tham gia các cuộc chạy đua vũ khí hạt nhân, cũng như không triển khai vũ khí hạt nhân ở các quốc gia khác. Tuy nhiên, các chuyên gia quốc phòng và quan hệ quốc tế Trung Quốc nói, thời đại mới cần có chiến lược mới. Khả năng răn đe tối thiểu ở thời hiện tại là cần tương quan với các hệ thống phòng thủ tên lửa của Mỹ. Shi Jinhong, chuyên gia trong lĩnh vực quan hệ quốc tế tại trường đại học Renmin ở Bắc Kinh cho biết, mức độ răn đe tối thiểu cách đây 30 năm hiển nhiên khác với những yêu cầu phòng thủ cấp thiết ngày nay. Trung Quốc cần phải tự nâng cấp mình và phát triển vũ khí hạt nhân tương ứng với sức công phá của hệ thống phòng thủ tên lửa của Mỹ. Như vậy mới gọi là duy trì được khả năng răn đe tối thiểu. Hiện kho dự trữ hạt nhân của Bắc Kinh vẫn thấp hơn đáng kể so với ở Washington. Ông viện dẫn, việc Mỹ triển khai nhiều hệ thống phòng thủ tên lửa trong khu vực, chẳng hạn như hệ thống phòng thủ hỏa tiễn tầm cao giai đoạn cuối ở Hàn Quốc, một động thái mà Bắc Kinh đã kịch liệt phản đối. Hoa Kỳ từ lâu đã bày tỏ quan ngại trước khả năng phát triển hạt nhân và tên lửa của Trung Quốc, ngay cả trước khi thông tin Bắc Kinh triển khai tên lửa hạt nhân siêu thanh được đưa ra. Trong báo cáo gần đây, Bộ Quốc phòng Mỹ cho biết Trung Quốc có thể đã vượt qua khả năng quân sự của Mỹ trong việc phát triển tên lửa và có khả năng tăng gấp đôi kho dự trữ đầu đạn hạt nhân trong thập kỷ tới. Giáo sư Wu Guiqiang tại Đại học Renmin chuyên về vấn đề kiểm soát vũ khí cho biết, Mỹ không nên ngạc nhiên khi thấy Trung Quốc và Nga đang tăng cường các biện pháp chống lại hệ thống phòng thủ tên lửa của mình. Ông nói Mỹ đã nhắc đi nhắc lại rằng hệ thống phòng thủ tên lửa của họ sẽ không có đối thủ. Đương nhiên, điều này khiến Trung Quốc lo lắng. Việc Bắc Kinh sẵn tay ứng phó là điều hiển nhiên. Vị giáo sư cho biết, Mỹ-Trung đang gặp trở ngại trong việc đàm phán kiểm soát vũ khí hạt nhân là vì Mỹ không thừa nhận dễ bị tổn thương bởi vũ khí hạt nhân của Trung Quốc. Chỉ cần hai bên thừa nhận dễ bị tổn thương từ vũ khí hạt nhân của đối phương thì mọi việc sẽ dễ dàng được giải quyết. Nếu Mỹ thực sự lo ngại trước năng lực hạt nhân của Trung Quốc, tại sao lại không thừa nhận, ông chất vấn. Trung Quốc đạt được những bước tiến lớn trong công nghệ quân sự, Đài Loan là bên nơm nớp lo sợ nhất. Hôm 19 tháng 10, quân đội Đài Loan cho biết đang theo dõi chặt chẽ quá trình phát triển vũ khí siêu thanh có khả năng mang đầu đạn hạt nhân của Trung Quốc, một bước nhảy vọt mà ngay cả Hoa Kỳ cũng phải ngạc nhiên. Cụ thể, phát ngôn viên cơ quan phòng vệ Đài Loan Sử Thuận Văn nói, các lực lượng vũ trang đang thực hiện nhiệm vụ theo dõi, nắm bắt đầy đủ từng bước đi của Trung Quốc trong việc phát triển và trang bị hệ thống vũ khí tiên tiến. Ông Sử nói rằng quân đội hòn đảo sẽ tiến hành đánh giá mối nguy từ loại vũ khí mới nhất của ông lớn bên kia eo biển và phát triển một chiến lược phòng vệ phù hợp. Tuy nhiên, ông không tiết lộ nội dung kế hoạch. Trước đó, giữa lúc tình hình an ninh trên eo biển Đài Loan ngày một cấp bách, hòn đảo đã hối thúc Washington giao các máy bay chiến đấu F-16V trong lô hàng 66 chiếc mà Đài Loan đã đặt hàng sớm hơn một năm so với dự kiến, tức vào năm 2022 thay vì đầu năm 2023 theo kế hoạch. Ngoài 66 chiếc F-16V, không quân Đài Loan cũng đang trang bị thêm các hệ thống điện tử hàng không tiên tiến hơn, bao gồm radar kiểm soát hỏa lực APG-83, hệ thống tác chiến điện tử tân tiến cho toàn bộ 141 chiếc chiến đấu cơ F-16AB. Tháng trước, một nguồn tin quân sự Đài Loan tiết lộ với CNN rằng không quân hòn đảo đã nâng cấp thành công ít nhất 42 trong số 141 máy bay chiến đấu phản lực F-16AB lên tiêu chuẩn F-16V mới. Việc nâng cấp toàn bộ 141 chiếc F-16AB sẽ được hoàn thành vào năm 2023. Trước mối đe dọa tiềm tàng từ phía bên kia eo biển, đặc phái viên của Đài Loan tại Ý Lee Shin-ying đã tuyên bố đanh thép rằng Đài Loan là pháo đài của tự do và dân chủ ở châu Á và sẽ không bao giờ sẵn sàng phục tùng ý muốn của Trung Quốc. Cụ thể, khi trả lời phỏng vấn với tạp chí chính trị Ý Formiki, ông Lee giải thích thuật ngữ thống nhất gây hiểu lầm rất lớn vì Đài Loan chưa bao giờ nằm dưới sự cai trị của Trung Quốc đại lục. Rõ ràng Bắc Kinh không thể thống nhất một vùng lãnh thổ mà nước này chưa bao giờ sở hữu. Vị đặc phái viên khẳng định Đài Loan là một nền dân chủ với 23 triệu người dân, tự quyết định nhà lãnh đạo thông qua cuộc bầu cử trực tiếp 4 năm một lần. Ông nói thêm, người Đài Loan đã chứng minh sự độc lập của lãnh thổ đang sống thông qua lá phiếu của mình, họ không muốn bị Trung Quốc thôn tính. Ông chỉ ra rằng các tuyên bố diều hâu của Trung Quốc đối với Đài Loan chỉ nhằm leo lái dư luận khỏi những vấn đề bất ổn trong nội bộ của Bắc Kinh, chẳng hạn như cuộc khủng hoảng bất động sản và tình trạng thiếu hụt năng lượng trầm trọng. Ông Lee nói rằng Đài Loan giữ một vị trí quan trọng trong khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương về địa lý, kinh tế, công nghệ và ý nghĩa biểu tượng. Ông chỉ ra rằng đây là một trung tâm hàng hải và hàng không, cả về quân sự và thương mại. Vị đặc phái viên cho biết Đài Loan cùng với Nhật Bản và Hàn Quốc ở phía Bắc và Philippines, Indonesia, Malaysia cũng như phần còn lại của Đông Nam Á ở phía Nam tạo thành một chuỗi đảo quanh châu Á, nơi tàu thuyền thập phương qua lại nhộn nhịp.
Ông Lee còn viện dẫn việc Đài Loan là nhà sản xuất chất bán dẫn lớn trên toàn cầu, một mắt xích vô cùng quan trọng cho dây chuyền sản xuất điện thoại di động, máy tính, ô tô và các thiết bị điện tử khác. Giải thích cho ý Đài Loan mang tính biểu tượng, ông đề cập Đài Loan là một pháo đài của nền dân chủ ở châu Á, liên tục đạt được vị thứ cao trong các bảng xếp hạng toàn cầu về tự do báo chí, nhân quyền và dân quyền. Ông nói Đài Loan chính là một mô hình cho nhiều quốc gia châu Á đang thúc đẩy tiến trình dân chủ hóa. Đại diện Đài Loan cũng bày tỏ hy vọng hòn đảo sẽ ngày càng thắt chặt tình hữu nghị với các nước châu Âu dựa trên nền tảng tự do và dân chủ, nhưng những giá trị này cần được liên tục bảo vệ, nuôi dưỡng và củng cố, công bằng, bình đẳng. Một sự nhượng bộ nhỏ cũng có thể dẫn đến sụp đổ. Sau cùng, ông Lee gửi thông điệp đến Liên minh châu Âu EU rằng khối Liên Âu có vai trò quan trọng đối với việc duy trì hòa bình quốc tế, vì liên minh này có sức ảnh hưởng quyết định đến các giá trị dân chủ. Ông nhấn mạnh rằng nếu Đài Loan và EU có thể hợp tác cùng nhau để bảo vệ nền dân chủ, thì điều đó sẽ có lợi cho tất cả nền dân chủ ở phương Tây. Ở một diễn biến khác, Trung Quốc đang nỗ lực xoa dịu mối quan hệ với đại kình địch Mỹ. Hôm 18 tháng 10, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên tiếp tục kêu gọi Hoa Kỳ từ bỏ tâm lý chiến tranh lạnh, nhìn nhận sự phát triển của Trung Quốc từ góc độ khách quan, từ đó hình thành sự hiểu biết sâu sắc lẫn nhau để tiến tới hợp tác song phương cùng có lợi. Đồng thời nhấn mạnh để đạt được điều đó, Washington cần điều chỉnh và áp dụng các chính sách hợp lý và thiết thực hơn với Trung Quốc. Những thông điệp trên được Bộ Ngoại giao Trung Quốc đưa ra khi các phóng viên yêu cầu bình luận về nhận xét của Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman về quan hệ Mỹ-Trung. Ông Triệu Lập Kiên nói rằng các nhận xét mới nhất từ phía Hoa Kỳ là sự lặp lại luận điệu cũ của cách tiếp cận cạnh tranh, hợp tác và đối đầu. Ông khẳng định Mỹ lấy cớ là cạnh tranh để gây khó dễ và ức hiếp Trung Quốc. Vị phát ngôn viên cho rằng nguyên nhân sâu xa của vấn đề này là việc Washington giữ khư khư những nhận thức sai lầm, xem Trung Quốc là đối thủ chiến lược. Ông Triệu nhấn mạnh, việc Hoa Kỳ và Trung Quốc thấu hiểu và hòa hợp lẫn nhau có ý nghĩa to lớn đối với lợi ích cơ bản của nhân dân hai nước, đồng thời tạo tiếng vang trước các nước trong khu vực cũng như cộng đồng quốc tế. Ông nêu rõ Trung Quốc luôn giữ quan điểm tìm kiếm những cơ hội hợp tác sâu rộng với Hoa Kỳ. Sự cạnh tranh có thể tồn tại trong một số lĩnh vực, chẳng hạn như thương mại, nhưng điều này không nên bị thổi phồng thành bức tranh tổng thể cho quan hệ Mỹ-Trung, ông nói. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc chỉ trích việc Hoa Kỳ lấy cớ an ninh quốc gia, liên tục vu khống và bôi nhọ cũng như trấn áp các doanh nghiệp Trung Quốc, tăng cường triển khai quân sự xung quanh nước này, hợp sức với các quốc gia khác kiềm tỏa Bắc Kinh, hoàn toàn không phải là cạnh tranh. Phía Hoa Kỳ nên tăng cường đối thoại và liên lạc với Trung Quốc, làm sâu sắc hơn mối quan hệ hợp tác cùng có lợi, xử lý đúng đắn các khác biệt và tôn trọng lẫn nhau, chung sống hòa bình, ông nói. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, ông Sun Kim, đặc phái viên hàng đầu của Mỹ về vấn đề Triều Tiên, hôm 18 tháng 10, lặp lại lời kêu gọi Bình Nhưỡng tham gia vào đối thoại. Thông điệp này đưa ra ngay sau khi ông Sun Kim có cuộc tham vấn với đặc phái viên Hàn Quốc Nok Kyo-dok, chuyên trách vấn đề an ninh và hòa bình trên bán đảo Triều Tiên. Ông Kim khẳng định Mỹ vẫn cố gắng tiếp cận Bình Nhưỡng để nối lại đối thoại. Ý định của chúng tôi vẫn như cũ, chúng tôi không bao giờ có thái độ thù địch với Triều Tiên và luôn sẵn sàng cho các cuộc gặp không cần chuẩn bị trước. Trong khi đó, ông Kyo-dok cho biết đã có cuộc tham vấn hiệu quả với đặc phái viên Sun Kim, hy vọng Bắc Triều sẽ sớm phản hồi với đề nghị đối thoại, hạn chế gây thêm căng thẳng quân sự. Song song cuộc gặp của hai đại diện Mỹ-Hàn ở Washington, các sếp tình báo hàng đầu Mỹ, Hàn Quốc, Nhật Bản cũng đã thảo luận chi tiết vấn đề hạt nhân Triều Tiên ở Seoul. Tuy nhiên, quốc gia của nhà lãnh đạo Kim Jong-un lại vừa khai hỏa một tên lửa đạn đạo ngoài khơi bờ biển phía đông vào hôm thứ Ba, 19 tháng 10, đánh dấu một vụ thử tên lửa mới nhất, nối tiếp hàng loạt màn phô diễn sức mạnh gần đây. Hãng tin Reuters dẫn lời tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc cho biết, một tên lửa đạn đạo đã được phóng vào lúc 10 giờ 17 phút sáng 19 tháng 10 theo giờ địa phương ở thành phố Sinpo, nơi Triều Tiên cất giữ nhiều loại tên lửa đạn đạo phóng từ tàu ngầm. Hội đồng tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc khẳng định, chúng tôi đang theo dõi chặt chẽ tình hình và hợp tác với Mỹ để chuẩn bị ứng phó với các vụ phóng tiếp theo có thể xảy ra. Trong khi đó, Mỹ vừa từ chối lời mời tham dự cuộc đàm phán về vấn đề Afghanistan của Nga tại Moscow diễn ra vào hôm nay, ngày 20 tháng 10. Tuần trước, đặc phái viên Nga về Afghanistan Jamil Kabulov cho biết nước này đã mời Hoa Kỳ tham gia vào cuộc đàm phán tại Moscow. Cuộc họp sẽ tập trung vào việc đề xuất các giải pháp tái thiết quốc gia Nam Á thời hậu chiến và tăng cường hoạt động hỗ trợ nhân đạo. Nga đã mời đại diện của Taliban đến cuộc họp. Tuy nhiên, hôm qua ngày 19 tháng 10, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price cho biết Mỹ sẽ không thể tham dự cuộc hội đàm với Nga, Trung Quốc và Pakistan vì lý do hậu cần. Mỹ sẽ không dự các cuộc đàm phán ở Moscow trong tuần này. Diễn đàn Troika Plus trước đây mà Nga tổ chức đã đem lại những kết quả vô cùng tốt đẹp nhờ tính xây dựng cao. Washington rất muốn tiếp tục tham gia vào diễn đàn như vậy, chỉ là hiện tại chúng tôi đang gặp khó khăn về mặt hậu cần, ông nói. Khi được hỏi liệu Hoa Kỳ có ủng hộ tiến trình hội đàm này không, ông Price trả lời không ngần ngại, chúng tôi có.
Vào cuối ngày, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã thông báo đặc phái viên của Hoa Kỳ về Afghanistan Jamal Khalilzad đã từ chức và cấp phó của ông là Thomas West sẽ đảm nhiệm vị trí này. Sự ra đi của Khalilzad, người từng là đặc phái viên về Afghanistan dưới thời các tổng thống Donald Trump và Joe Biden, diễn ra chưa đầy 2 tháng sau khi Mỹ rút quân khỏi Afghanistan. Hồi tháng 3, Moscow đã tổ chức một hội nghị về Afghanistan với sự tham gia của Nga, Hoa Kỳ, Trung Quốc và Pakistan. Các bên đã đưa ra một tuyên bố chung kêu gọi các phe chính trị tại Afghanistan kiềm chế bạo lực và tiến hành đàm phán để đạt thỏa thuận trong hòa bình. Kể từ đó, quân đội Mỹ và đồng minh đã rút quân sau 20 năm tham chiến tại quốc gia Nam Á. Sau đó, lực lượng Hồi giáo Taliban đã lật đổ chính quyền Afghanistan tiền nhiệm. Hoa Kỳ và các nước phương Tây khác đang phải vật lộn với những lựa chọn khó khăn khi một cuộc khủng hoảng nhân đạo nghiêm trọng đang bao trùm khắp Afghanistan. Họ đang nỗ lực đàm phán với Taliban để mở lối đi an toàn cho các hoạt động viện trợ nhân đạo mà vẫn giữ được lập trường không công nhận tính hợp pháp của chính quyền này. Liên quan đến các thương vụ mua bán vũ khí đầy sóng gió giữa Thổ Nhĩ Kỳ với Mỹ, hôm Chủ nhật, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan khẳng định Mỹ đã đề xuất bắn tiêm kích tấn công F-16 để bù đắp số tiền đầu tư cho chương trình tiêm kích F-35 vốn đã bị Washington hủy bỏ để trừng phạt Ankara mua hệ thống phòng thủ tên lửa của Nga. Khi được yêu cầu xác thực tuyên bố của Tổng thống Erdogan, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price cho biết, chúng tôi đề nghị các vị trực tiếp đặt câu hỏi với chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ về kế hoạch mua vũ khí quốc phòng của họ. Tôi chỉ có thể nói là Mỹ chưa đưa ra bất kỳ đề nghị tài chính nào đối với yêu cầu mua F-16 của Thổ Nhĩ Kỳ. Liên lâu năm của NATO đã nảy sinh nhiều mâu thuẫn trong 5 năm gần đây về hàng loạt vấn đề như chính sách Syria, Thổ Nhĩ Kỳ gần gũi hơn với Nga, tham vọng phát triển hải quân của Ankara ở phía đông Địa Trung Hải, việc Mỹ đưa ra cáo buộc với Ngân hàng Nhà nước Thổ Nhĩ Kỳ, cũng như lên án quốc gia này vi phạm nhân quyền và tự do. Mới đây, Mặt trận Giải phóng Nhân dân Tigray (TPLF) đã cáo buộc chính phủ Ethiopia tiến hành các cuộc không kích nhằm vào thủ phủ Mekelle của vùng Tigray vào hôm 18 tháng 10 khiến 3 thường dân thiệt mạng. Theo Tigray TV, cuộc không kích đầu tiên nhằm vào vùng ngoại ô thành phố gần một nhà máy xi măng, trong khi cuộc tấn công thứ hai nhằm vào khu vực trung tâm thành phố. Người phát ngôn chính phủ Ethiopia, Ligestulu đã phủ nhận tại sao chính phủ Ethiopia lại tấn công thành phố của mình. Mekelle là một thành phố quan trọng của Ethiopia. Những phần tử cực đoan mới là kẻ tấn công dân thường vô tội, không phải chính phủ. Ông Liges còn tố ngược TPLF đã sát hại dân thường trong các cuộc giao tranh ở các khu vực lân cận. Tuy nhiên, truyền thông Ethiopia do nhà nước điều hành đã đưa tin lực lượng không quân Ethiopia thực sự đã tiến hành một cuộc không kích và nhằm vào hệ thống không thông tin liên lạc trong thành phố Mekelle. Đây là loạt cơ sở hạ tầng thuộc về chính phủ, nhưng đã nằm dưới sự kiểm soát của lực lượng Tigray. Cuộc tấn công đã phá hủy một tháp liên lạc và các thiết bị khác. Chiến tranh đã nổ ra ở Tigray, Ethiopia gần một năm trước giữa quân đội Ethiopia và TPLF, đảng chính trị kiểm soát khu vực khiến hàng nghìn người thiệt mạng và hơn 2 triệu người phải chạy trốn. Lực lượng Tigray ban đầu bị đánh lui nhưng đã chiếm lại phần lớn khu vực vào tháng 7 và tiến vào các vùng Amhara và Afar lân cận. Hàng trăm nghìn người dân phải di tản khỏi khu vực giao tranh. Một tuần trước, lực lượng Tigray cho biết quân đội đã tiến hành một cuộc tấn công trên bộ nhằm đánh đuổi họ ra khỏi Amhara. Sau đó, quân đội chính phủ đã xác nhận có cuộc giao tranh dữ dội ở đó, nhưng cáo buộc lực lượng Tigray đã châm ngòi trước. Liên quan đến nỗ lực của nhiều nước để đưa Mỹ và Iran quay lại đối thoại vấn đề hạt nhân, Tổng thống cứng rắn của Iran Ebrahim Raisi hôm 18 tháng 10 cho biết Tehran sẽ quay lại bàn đàm phán nhưng sẽ rất chú tâm đạt được kết quả. Chúng tôi nghiêm túc muốn có những cuộc đàm phán đem lại kết quả. Mỹ cũng phải thể hiện cam kết đó thông qua dỡ bỏ những lệnh trừng phạt tàn nhẫn. Trích lời ông Raisi nói trên đài truyền hình nhà nước. Hồi tháng 4, Iran và 6 cường quốc đã bắt đầu đối thoại về tái cam kết thỏa thuận hạt nhân 2015 mà cựu Tổng thống Donald Trump đã đơn phương rút khỏi vào năm 2018 và tái áp đặt các lệnh trừng phạt gây khủng hoảng cho ngành xuất khẩu dầu của Iran. Tuy nhiên, các vòng đối thoại đã chững lại sau khi ông Raisi đắc cử vào tháng 6. Các nước phương Tây nhiều lần hối thúc Iran quay lại đàm phán, cảnh báo rằng thời gian đang cạn dần vì chương trình hạt nhân của Tehran đã phát triển vượt quá các giới hạn trong thỏa thuận 2015. Kể từ 3 năm trước, để đáp trả đòn trừng phạt của cựu Tổng thống Trump, Tehran đã vi phạm thỏa thuận với hàng loạt động thái đáng báo động như xây dựng lại các kho dự trữ uranium được làm giàu, tinh chế nó đến độ tinh khiết phân hạch cao hơn và lắp đặt các máy ly tâm tiên tiến để tăng tốc độ ra. Ngọn đuốc Olympic đã được chính thức giao cho các đại diện Trung Quốc vào hôm 19 tháng 10 mà không có sự cố gì, bất chấp trước đó xảy ra biểu tình ở thủ đô Athens của Hy Lạp nhằm phản đối Bắc Kinh đăng cai Thế vận hội mùa đông 2022. Yu Zhaochang, Phó Chủ tịch Ủy ban Olympic Trung Quốc đã nhận đuốc từ Cebraio Kapralos, thành viên Ủy ban Olympic quốc tế, trong một buổi lễ tại sân vận động Panathinaikos ở Athens. Trước đó vào hôm thứ Hai, một nhóm vận động nhân quyền đã tổ chức biểu tình khi ngọn đuốc Thế vận hội mùa đông được thắp lên tại công trình lịch sử Olympia của Hy Lạp, nơi diễn ra các kỳ Thế vận hội xa xưa.
Một người đàn ông và 2 phụ nữ đã bị cảnh sát bắt vì tham gia phản đối. Họ đem theo tấm biểu ngữ có dòng chữ phản đối Thế vận hội diệt chủng và một lá cờ Tây Tạng, qua đó lên án Trung Quốc vì những cáo buộc vi phạm nhân quyền ở các khu tự trị Tân Cương và Tây Tạng. Sau sự việc biểu tình này, lễ thắp đuốc ở Hy Lạp diễn ra suôn sẻ, không gặp phải tình huống náo loạn nào nữa. Thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc sẽ là thành phố đầu tiên trên thế giới đăng cai tổ chức cả Thế vận hội mùa hè và mùa đông. Kỳ Olympic năm sau diễn ra từ ngày 4 đến 20 tháng 2, bất chấp những sự phản đối và kêu gọi tẩy chay từ nhiều cá nhân tổ chức. Các nhóm hoạt động vì quyền con người, cũng như nhiều nhà lập pháp Mỹ, kêu gọi Ủy ban Olympic quốc tế IOC dừng lại hoặc chuyển Thế vận hội đến địa điểm khác, trừ khi Trung Quốc chấm dứt điều mà Mỹ gọi là diệt chủng người Duy Ngô Nhĩ ở Tân Cương. Giới chức Trung Quốc còn bị cáo buộc cưỡng ép lao động hơn 1 triệu người Duy Ngô Nhĩ và các sắc tộc Hồi giáo thiểu số khác trong các trại tập trung từ năm 2016. Trung Quốc bác bỏ mọi cáo buộc, nói rằng ở Tân Cương chỉ có trung tâm dạy nghề với mục đích chống chủ nghĩa cực đoan. Khoảng 400 con gấu túi koala của Úc sẽ được tiêm phòng bệnh chlamydia trong khuôn khổ cuộc thử nghiệm mà các nhà nghiên cứu cho biết có thể đóng một vai trò quan trọng giúp tuổi thọ của loài này được kéo dài hơn. Được biết, bệnh chlamydia là một bệnh lây truyền qua đường tình dục cũng được tìm thấy ở người, đã lây lan rộng rãi ở các loài gấu túi koala, gây ra chứng viêm kết mạc suy nhược, nhiễm trùng bàng quang và thậm chí là vô sinh, đe dọa đến sự sinh tồn của gần một nửa quần thể koala tại nhiều khu vực. Theo Reuters, mỗi con gấu túi sẽ được tiêm một liều vaccine và sẽ được gắn vi mạch trước khi thả vào tự nhiên. Một nghiên cứu năm 2016 do Đại học Queensland thực hiện đã tính toán rằng có khoảng 330.000 con gấu túi còn lại ở Úc. Không chỉ bị bệnh chlamydia đe dọa, một nghiên cứu do Quỹ Động vật Hoang dã Thế giới ủy quyền ước tính rằng hơn 60.000 con gấu túi đã bị giết, bị thương hoặc bị ảnh hưởng bởi các trận cháy rừng tàn khốc xảy ra ở Úc vào năm 2019 và đầu năm 2020. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.